Nên chấm xoài với gì? Một quả xoài ngon thì không thể nào thiếu muối chấm chú Hải này rồi. Xoài càng chua chấm càng đã, muối càng cay ăn càng mê. Ai đã từng thử qua muối chú Hải sẽ không thể nào quên hương vị ngon mê ly. Ai chưa thử thì nên có một hũ trong tay nhá mọi người.